Cô gái vừa được tái sinh thì giơ ngón tay và kể tuyên lên bố rằng anh ta sẽ làm từ đó giáo viên giảng bài, anh ta đồng đội trách anh ta ngủ bởi vì cô gái đã tái sinh 100 lần. Mỗi lần hắn dù có cố gắng cuối thế cùng nào sẽ bị xử tử như một nhân vật phản diện. Ngay cả lần thứ 100, hắn dùng năng lượng ẩn dự phòng để tự nổ. Cố gắng và nhân vật chính của câu chuyện đều thuộc về khỏi luân hồi. Sau vụ nổ, hấp hối, hắn nghĩ lần này nên kết thúc, nhưng khi hắn mở mắt lần nữa, trở lại căn phòng quen thuộc, vô số lần luân hồi khiến hắn có chút tê liệt. Mặc dù hắn quên mất mình bị kẹt ở đây bao lâu, nhưng nhớ rõ phần tiếp theo của câu chuyện. Trong câu chuyện, hắn là một nhân vật phản diện, chỉ có thể anh ấy cố gắng thế nào để thay đổi hướng đi của câu chuyện. Sẽ chết thảm dưới sự chủ kiến của nam nữ. Sau khi chết thảm sẽ lại bị ném về 100 năm trước. Năm 13 tuổi, dù sao cũng phải chết, tốt hơn là ngủ như. Đây là tiếng cửa bị đẩy ra một cách thô bạo. Em gái, chúng ta nên xuống núi diệt côn trùng. Huy Nhi kéo kéo chăn bông nói mình không muốn đi. Giây tiếp theo, anh ấy trông rất xấu hổ thì quên mất. Tôi đã thử nói trước đây và luôn từ chối. Hóa ra không đi theo kịch bản, sẽ bị mắc kẹt trong ngày này cả đời. Chúa ơi, tôi mệt rồi. Con muốn tôi tiếp tục đi con đường cũ của kiếp trước phải đợi không? Cho gì? Sau đó, hắn liền bước đi trên đường phố không nhận ra người thân. Đường phố quen thuộc, người quen. Con có tiếng chửi quen thuộc kia nữa. Chị ơi, cái này rác rưởi cũng xứng vào Thái Thanh Phòng kiểm tra này sợ không phải bạn đưa cho cậu chủ này. Chị thấy đệ tử ngoại môn bị người ta bắt trông hơi bối rối. Ngược lại, Quy Y lại bình tĩnh một cách đáng ngạc nhiên. Tôi biết đó là anh ta. Trong 100 lần tái sinh đầu tiên, lần nào cũng cứu được thiếu niên bị người ta bắt nạt này. Nhưng mắt trắng, sói lần nào cũng chia kiếm vào ân nhân của hắn. Đang lúc sư tỷ muốn tìm người giúp Quy Y, nhưng Si hiếu đạo không cần làm phiền sư đệ bọn họ. Để tôi xử lý. Mấy lần luân hồi này bạn đều đối xử với tôi không tôi làm thế nào để yêu bạn. Cho dù Thiên Vương lão tử đến cũng không có tác dụng. Chuyển đổi sư muội, làm thế nào bạn có thể là khuôn mặt của anh ấy? Lập tức đổi giọng. Sư muội, có cần tá giúp người đá quân chiêu nằm trên mặt đất lại là vẻ mặt ngu ngốc. Tại sao vị đạo hữu này lại đá tôi? Sự cải đạo nghe được lời này càng thêm mẹ tôi đã cứu cậu 100 lần. Cho người ăn, cho người mặc. Cuối cùng nuôi một con sói mắt trắng như bạn. Bất bình đẳng xui xẻo triệu tập đối phương tức giận lớn như vậy. Ta đoán được đạo hữu, ngươi và ta có thù không? Chuyển đổi sang tiếng Trung là một nụ cười xấu. Ta đương nhiên là vì cứu ngươi. Không có chân vừa rồi, cậu sẽ bị hắn đánh vào mặt. Cô cũng không cần cảm ơn tôi. Đừng thấy không bằng phẳng. Một tiếng hét nên nói xong liền sai người chuẩn bị rời đi. Sư muội nói đúng. Nếu không có chân của anh ấy, mày sẽ bị mắc kẹt. Nhưng Cố Quân Chiêu đâu phải kẻ ngốc, làm sao có thể cứu đột nhiên não anh ta ngửa gian. Trong đầu hiện lên một cái vừa xa lạ, bóng quen thuộc, nhưng còn chưa đợi hắn nghĩ nhiều, cả người liền đau đớn ngất đi. Trận chiến Thái Thanh môn không lâu sau đó, đệ tử Quy Y đến muộn, mà người ngồi lên chính là sư phụ Hoài Sơn tôn giả của hắn. Hắn từng là người được kính trọng nhất để cải đạo, vì thân phận của nhân vật phản diện dẫn đến sư phụ này chưa bao giờ tin tưởng. Lúc này, Hoài Sơn lo lắng hỏi cô gái này của bạn đi đâu rồi? Sao không nói với sư phụ? Chuyển đổi thì giải thích có chút chậm trễ. Sư phụ phạt tôi là được. Hoài Sơn văn ngôn nhất chính. Ta phạt nghe nói người đã cứu một đệ tử chuẩn nhập môn. Cứu một mạng còn hơn xây phù đồ 7 tầng. Kết thôi. Nghe được lời này, Hoài Sơn rất vui. Trước đây Quy Y mỗi ngày chỉ biết tu luyện, trở thành Super Saiyan. Còn lo lắng đệ tử này quá kiêu ngạo, một khi gặp phải thất bại sẽ đi đến cực đoan. Bây giờ xem ra là mình lo quá rồi. Thế là cười nói, xem ra đệ tử đã trưởng thành rất nhiều. Bây giờ tham vọng có thể thay đổi. Đâu có tham vọng gì. Ngủ đủ 100 năm có tính không? Hoài Sơn thấy Quy Y không nói chuyện cũng không hỏi. Vì vậy, tôi đã đưa anh ta đến buổi lễ khử trùng. Kết quả vừa mới tách khỏi sư phụ, hắn liền mở bảng ngủ dậy, còn bị chị gái đi ngang qua bắt cổ tang. Chị gái nhìn thấy điều này trong miệng còn không ngừng bĩu môi, vì sư muội trong ấn tượng của hắn là một kẻ nhưng bây giờ anh ta lại bắt đầu lười biếng ngủ, hơn nữa còn để lại một chỗ nước bọt. Nói xong còn không quên chọc chọc khuôn mặt cải đạo, xác nhận danh tính. Quy Nhi thì bị hành động đột ngột này của hắn đánh, cơ thể không tự nguyện ngả lưng không đều. Nhìn thấy vậy, vội vàng tiến tới ôm anh ta. Khoảnh khắc hai người gặp nhau, chuyển đổi thì đẩy nhau ra, muốn tránh xa nam chủ nhân để tận hưởng cuộc sống tồi tệ. Vì vậy, bạn vừa muốn nói chuyện thì bị gián đoạn bởi sự cảm ơn. Lần sau đừng làm phiền tôi. Nói rồi tùy ý tìm một bậc thang ngồi xuống. Sau đó như không có ai xung quanh chuyển đi cho đến khi buổi lễ khử trùng kết thúc sau 3 ngày. Chuyển đổi mới lắc lư và kết hợp với chị gái. Ngay khi bọn họ chuẩn bị trở về tông môn, Quy Y đột nhiên quay đầu lại nhìn Cố Quân Chiêu. Tôi nhớ có một dòng chính ở đây, hình như là tôi mời Cố Quân Chiêu vào cửa. Nếu không đi theo kịch bản, tôi sẽ bị mắc kẹt trong ngày này. Nghĩ đến đây, hắn liền không để ý đi về phía Cố Quân Chiêu, cầm một thanh kiếm dài và nở một nụ cười tử tế. Chàng trai, tôi thấy xương của bạn ngạc nhiên. Ngươi có muốn trở thành đệ tử nội môn của ta không? Cố Quân Chiêu nghe vậy, má nhuộm một tia may mắn. Chị ơi, sao đột nhiên lại nhiệt tình như vậy? Từ chối. Cảm ơn đạo hữu, tôi sẽ dùng bản lĩnh của mình để vào cửa. Mà những đệ tử ngoại môn kia thấy Cố Quân Chiêu từ chối, tôi bắt đầu buộc tội bạn nói gì? Hứa với chị Quy Nhi đi, đừng phụ lòng tốt của chị Quy Nhi. Chỉ có Cố Quân Chiêu trong lòng hiểu, chị gái không quan tâm đến tôi. Nhưng tại sao anh ta lại ngoại lệ và bảo tôi đến? Khi anh ấy nhìn lên một lần nữa để chuyển đổi không quan tâm trả lời câu vậy bạn cố lên, sau đó ngáp và bỏ đi. Hoàn thành tình yêu không đến. Đột nhiên hắn phát hiện có một lực lượng bí ẩn liên tục xâm lược, ăn mòn ý chí của hắn, sau đó cứ lắc lư ngã xuống. Cho nên Quân Triệu thấy vậy vội vàng ôm anh ta lên kiểm tra. Kết quả chỉ đơn giản là ngủ thiếp đi. Sau đó là gió thanh vân phong vào cổng sân. Chị gái thấy người mang kiệu trở về, lập tức hỏi có chuyện gì không. Nhưng khi anh ta mở rèm ra xem thì thấy Quy Nhi ngủ như heo chết. Vì vậy nắm lấy tay anh ta và bắt đầu khiển trách. Có bạn, sao đột nhiên lại có thể ngủ như vậy? Nữa phải đi học kiếm thuật. Chuẩn bị đi. Chuyển đổi mơ hồ thuận miệng trả lời một tiếng. Nhưng khi anh ta định kiếm tấm bảng ở cửa, ánh mắt đột nhiên sắc bén, rồi một luồng khí kiếm bắn ra từ đầu ngón tay, gõ tấm bảng.